chữ A có trong các từ sau: con cá, cái ca, ngôi nhà, cái áo. Á, chữ Á có trong các từ sau: ngựa vằn, mặt trăng, con rắn, thằng lằn. Ớ, chữ ớ có trong các từ sau: bồ câu, dâu tây, châu chấu, chậu hoa. Bờ, chữ bờ có trong các từ sau: con bò, quả bóng, bông hoa, con bướm. Cờ, chữ cờ có trong các từ sau: con cáo, cú mèo, con cua, con công. Giờ, chữ giờ có trong các từ sau: trái dừa, cây dù, đôi dép, dưa hấu. Đờ, chữ đờ có trong các từ sau: đu đủ, xích đu, con đường, đà điểu. E, chữ E có trong các từ sau: xe lửa, con vẹt, chim sẻ, bụi tre. E, chữ E có trong các từ sau: con ếch, tê giác, ốc sên, con diều. G, chữ G có trong các từ sau: con gà, con gấu, viên gạch, khúc gỗ. H, chữ H có trong các từ sau: hộp quà, con heo, hoa hồng, khu cao cổ. Item kid. Đây là câu chuyện Niềm vui của bà. Y, chữ Y có trong các từ sau: bút chì, con khỉ, chìa khóa, bí đỏ, ca. Chữ ca có trong các từ sau: bánh kem, cây kẹo, cây kéo, trái khế. L, chữ L có trong các từ sau: ngọn lửa, chiếc lá, hoa lan, con lừa. M, chữ M có trong các từ sau: hà mã, hoa mai, con muỗi, con mèo. N, chữ N có trong các từ sau: cây nấm, con nai, cái nón, cái nôi.
chữ O có trong các từ sau? Chùm nho, cây cọ, con chó, con thỏ. Ô, chữ ô có trong các từ sau? Ô tô, đồng hồ, cây thông, con hổ. Ơ, chữ ơ có trong các từ sau? Lá cờ, cái nơ, trái mơ, bàn cờ, bờ. Chữ bờ có trong các từ sau? Áo phao, cơm bạc, đèn pin, đàn piano, cô. Chữ cô có trong các từ sau? Quả cam, cái quạt, quyển sách, khăn quàng. R, chữ R có trong các từ sau? Con rùa, củ cà rốt, con ruồi, con rồng. S, chữ S có trong các từ sau? Sư tử, hoa sen, con sâu, con sóc. Tờ, chữ tờ có trong các từ sau? Trái táo, xe tăng, cái tô, trái tim. U, chữ U có trong các từ sau? Gấu trúc, cái búa, ong vụt, khủng long. Ư, chữ ư có trong các từ sau? Chim ưng, bao thư, con cừu, trực thăng. Vờ, chữ vờ có trong các từ sau? Con vịt, con voi, cầu vồng, hình vuông. Sờ, chữ sờ có trong các từ sau? Xe đạp, cái xẻng, trái xoài, xích lô. Y, chữ Y có trong các từ sau? Cái ly, máy bay, y tá, tàu thủy.